Tại sao người giàu có thể làm lại từ đầu trong khi người nghèo vẫn loay hoay với tiền bạc? Đâu là điểm khác biệt thực sự giữa người thành công về tài chính và phần còn lại? Làm sao để xây dựng tư duy tài chính mạnh mẽ và tạo ra thói quen tài chính tích cực? Xin chào các bạn đến với kênh YouTube Công thức Tài vận. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bước vào một hành trình khám phá bí mật phía sau sự giàu có bền vững. Chúng ta sẽ không chỉ nói về cách kiếm tiền, mà còn đi sâu vào tư duy, thói quen và chiến lược mà người giàu sử dụng để duy trì và gia tăng tài sản của họ. Từ sự khác biệt trong tư duy tài chính, cách nhìn nhận thời gian, cách sử dụng tiền, đến những thói quen nhỏ trong cuộc sống thường ngày, tất cả đều góp phần tạo nên một công thức giúp họ luôn đứng vững, dù có bị mất hết tài sản. Tư duy tài chính của người giàu. Trong hành trình khám phá sự khác biệt giữa người giàu và phần còn lại, tư duy là điểm khởi đầu và cũng là yếu tố then chốt quyết định sự thành công lâu dài. Những điều sau đây không phải là lý thuyết suông, mà là những nguyên tắc thực tiễn được đúc kết từ hành trình hàng chục năm của những cá nhân đã chạm đến đỉnh cao tài chính. Hãy cùng đi sâu vào 6 tư duy cốt lõi sau. Tư duy làm chủ tài chính, tiêu ít hơn kiếm được. Người giàu không tiêu theo cảm xúc, họ không chạy theo xu hướng hay cảm giác tạm thời. Họ tiêu theo kế hoạch, mỗi khoản chi đều có lý do, mỗi quyết định tài chính đều có mục tiêu dài hạn phía sau. Bạn có thể bắt đầu thay đổi bằng một nguyên tắc đơn giản. Hãy tiêu ít hơn số tiền bạn kiếm được và để phần còn lại làm việc cho bạn. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng chính điều đó đã tạo nên khoảng cách khổng lồ giữa người giàu và người nghèo. Tư duy quản lý thời gian. Thời gian là tài sản quý nhất. Có một sự thật mà người thành công nào cũng hiểu, bạn có thể mất tiền và kiếm lại được, nhưng thời gian đã qua thì không bao giờ quay lại. Người giàu luôn coi thời gian như một loại tiền tệ. Họ biết giá trị của từng giờ đồng hồ, trong khi nhiều người khác để thời gian trôi qua trên mạng xã hội hay những cuộc trò chuyện vô nghĩa. Người giàu dùng thời gian đó để học hỏi, phát triển kỹ năng, xây dựng các mối quan hệ giá trị. Tư duy chủ động, trở thành người sản xuất thay vì chỉ tiêu dùng. Người giàu là người tạo ra sản phẩm, dịch vụ, nội dung. Họ hiểu rằng tài sản thực sự không nằm trong vật chất, mà nằm trong khả năng tạo ra giá trị. Thay vì dành hàng giờ để xem video, người giàu dành hàng giờ để tạo ra video. Thay vì tiêu tiền cho sản phẩm người khác làm ra, họ tìm cách cung cấp sản phẩm, dù là dịch vụ, kiến thức hay sáng tạo. Tư duy học hỏi, không ngừng phát triển bản thân. Người giàu là những người học suốt đời. Dù ở độ tuổi nào, dù đã đạt đến thành tựu ra sao, họ vẫn không ngừng đọc sách, tham gia các khóa học, kết nối với người giỏi hơn để học hỏi. Vì sao? Vì thế giới thay đổi từng ngày. Kiến thức cũ có thể không còn hiệu quả trong môi trường mới. Họ học để không bị tụt hậu, để tận dụng cơ hội mới và để dẫn đầu. Tư duy đầu tư, làm việc thông minh để tiền làm việc cho mình. Người giàu hiểu rằng bạn không thể làm giàu chỉ bằng cách lao động chăm chỉ. Họ dùng đầu óc để thiết lập hệ thống. Họ đầu tư vào tài sản tạo ra thu nhập thụ động như bất động sản, cổ phiếu, doanh nghiệp. Khi người khác nghỉ ngơi, tiền của họ vẫn đang sinh lợi. Họ không làm việc chỉ để kiếm tiền, mà họ để tiền làm việc cho họ. Tư duy chấp nhận rủi ro. Thất bại là một phần của thành công. Người thành công không sợ thất bại. Họ không né tránh rủi ro. Trái lại, họ chuẩn bị kỹ lưỡng và sẵn sàng đón nhận rủi ro có tính toán. Một câu chuyện nhỏ, Richard Branson, người sáng lập Virgin, từng thất bại trong hàng loạt dự án, từ hãng hàng không đến tàu du hành vũ trụ. Nhưng ông vẫn tiếp tục, vì với ông, mỗi thất bại là một bài học đắt giá. Không có thất bại, không có trưởng thành. Kết lại phần này, có một điều quan trọng bạn cần ghi nhớ, tư duy không phải là điều bẩm sinh. Nó có thể được rèn luyện, từng ngày, từng thói quen nhỏ. Hãy bắt đầu từ việc thay đổi cách bạn nhìn nhận tiền bạc, thời gian và sự thất bại. Đó chính là bước đầu tiên trên con đường tự do tài chính. Nguyên tắc tài chính 50/20/30. Công thức cân đối tiền bạc giúp bạn tiến tới giàu có. Nếu bạn đã từng cảm thấy khó khăn trong việc quản lý tiền bạc, không biết bắt đầu từ đâu để thoát khỏi vòng xoáy tài chính thì nguyên tắc 50/20/30 chính là bước đầu tiên bạn cần nắm vững. Đây là công cụ đơn giản nhưng cực kỳ hiệu quả giúp bạn kiểm soát dòng tiền, lên kế hoạch tiết kiệm và từng bước xây dựng nền tảng tài chính vững chắc. Nguyên tắc 50/20/30 là gì? Được khởi xướng bởi Elizabeth Warren, nguyên tắc này chia thu nhập của bạn thành 3 phần cụ thể. 50% cho các chi phí thiết yếu tiền nhà, điện nước, thực phẩm, di chuyển. 20% cho tiết kiệm và đầu tư trả nợ, tạo quỹ khẩn cấp, đầu tư.
30% cho nhu cầu cá nhân giải trí, du lịch, mua sắm. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng chính sự rõ ràng này giúp bạn dễ dàng kiểm soát chi tiêu và không bị lạc lối trong những khoản chi nhỏ nhưng đều vốn là thủ phạm khiến nhiều người luôn rơi vào cảnh thiếu hụt. Dẫn chứng thực tế, nghiên cứu của Bank of America năm 2023 cho thấy 63% người Mỹ sử dụng nguyên tắc 50/20/30 hoặc biến thể của nó có xu hướng duy trì tài chính ổn định hơn và có tỷ lệ tiết kiệm hàng tháng cao gấp đôi so với nhóm không có kế hoạch tài chính. Làm thế nào để bắt đầu áp dụng nguyên tắc này? Bước đầu tiên là xác định tổng thu nhập dòng mỗi tháng, tức sau thuế và các khoản bắt buộc. Sau đó, chia số tiền này theo tỷ lệ 50/20/30. Ví dụ, nếu bạn thu nhập 10 triệu một tháng, 5 triệu cho nhu cầu thiết yếu, 2 triệu để tiết kiệm trả nợ, 3 triệu cho các khoản cá nhân. Việc này không chỉ giúp bạn hình dung rõ ràng dòng tiền, mà còn tạo cảm giác kiểm soát, điều cực kỳ quan trọng với sức khỏe tài chính cá nhân. Linh hoạt theo thu nhập, không cứng nhắc. Nhiều người lầm tưởng rằng 50/20/30 là công thức cố định, nhưng thực chất bạn hoàn toàn có thể điều chỉnh. Nếu bạn đang có nhiều khoản nợ, có thể tăng phần tiết kiệm lên 30%, giảm phần chi tiêu cá nhân xuống còn 20%. Nếu bạn có thu nhập thấp, tạm thời giữ lại tỷ lệ 70/20/10 và điều chỉnh dần. Mấu chốt là phải tiết kiệm được một phần dù nhỏ và không để mọi đồng tiền kiếm được đều bị tiêu thụ ngay lập tức. Cắt giảm chi phí, sống thông minh, không sống kham khổ. Đừng nghĩ rằng áp dụng nguyên tắc này là sống thiếu thốn. Ngược lại, nó giúp bạn sống chủ động. Hãy nhìn lại các khoản chi, bạn có đang đăng ký 3 dịch vụ giải trí mà chỉ dùng một. Bạn có thể chuyển sang nhà nhỏ hơn, đi phương tiện công cộng nhiều hơn. Tiết kiệm là chọn lựa thông minh, không phải hy sinh hạnh phúc. Một câu chuyện từ chính bản thân tôi, từng có giai đoạn tôi sống với mức thu nhập dưới trung bình nhưng vẫn tiết kiệm được 10% nhờ việc cắt bỏ các chi phí tưởng là nhỏ, cà phê mỗi sáng, ứng dụng điện thoại không dùng, quần áo mới mỗi tháng. Một năm sau, số tiền nhỏ đó giúp tôi có vốn đầu tư vào khóa học, mở ra cơ hội nghề nghiệp tốt hơn. Mục tiêu của khoản tiết kiệm 20%. Tiết kiệm mà không có mục tiêu sẽ khó duy trì. Hãy chia 20% đó thành 3 phần. 10% trả nợ, 5% tạo quỹ khẩn cấp, 5% đầu tư vào cổ phiếu, quỹ chỉ số hoặc các hình thức sinh lời an toàn. Dẫn chứng bổ sung, theo một khảo sát từ Fidelity Investments, những người có quỹ khẩn cấp đầy đủ thường ít bị stress tài chính hơn 40% so với nhóm không có. Và chỉ cần đầu tư đều đặn 5% thu nhập mỗi tháng vào quỹ chỉ số, sau 10 đến 15 năm bạn đã có thể tích lũy được khoản tài sản vượt trội nhờ sức mạnh lãi kép. Kiên trì và theo dõi tiến trình. Sử dụng ứng dụng tài chính như Money Lover, Spendy hoặc Excel đơn giản để theo dõi. Mỗi tháng hãy kiểm tra xem bạn có vượt quá tỷ lệ không và điều chỉnh ngay. Điều này tạo ra thói quen kỷ luật, yếu tố vàng trong việc làm giàu. Nguyên tắc 50/20/30 không chỉ là công thức quản lý tiền mà còn là triết lý sống, sống có mục tiêu, có kế hoạch và không bị đồng tiền điều khiển. Hãy bắt đầu từ hôm nay. Không cần phải thay đổi lớn, chỉ cần một bước nhỏ mỗi ngày. Đầu tư vào bản thân, khoản đầu tư sinh lời cao nhất mọi thời đại. Nếu bạn hỏi bất kỳ người giàu có và thành công nào rằng đâu là khoản đầu tư tốt nhất, phần lớn họ sẽ trả lời, chính là đầu tư vào bản thân. Không phải cổ phiếu, bất động sản hay vàng bạc, mà là chính bạn. Vì chỉ khi bạn phát triển, mọi thứ xung quanh bạn mới có thể phát triển theo. Giá trị của đầu tư vào bản thân. Đầu tư vào bản thân là đầu tư duy nhất không thể mất giá, không thể bị đánh cắp và có thể tăng giá trị theo thời gian nếu bạn chăm sóc nó đúng cách. Dẫn chứng thực tế, Warren Buffett, tỷ phú huyền thoại và nhà đầu tư lừng danh, từng nói, khoản đầu tư tốt nhất bạn có thể thực hiện là đầu tư vào chính bạn. Bất cứ điều gì bạn làm để cải thiện kỹ năng của mình, không ai có thể lấy điều đó khỏi bạn. Buffett còn nổi tiếng với việc theo đuổi việc học tập suốt đời, đọc 5 đến 6 giờ mỗi ngày, từ thời còn là một thanh niên trẻ đến khi đã ngoài 90 tuổi. Đầu tư vào kiến thức, học không bao giờ lỗi thời. Thế giới thay đổi nhanh chóng và chỉ có kiến thức mới giúp bạn thích nghi. Từ việc học kỹ năng công nghệ, đầu tư, quản lý, marketing cho tới các kỹ năng mềm như giao tiếp thuyết trình, tất cả đều là công cụ sản xuất giá trị. Ví dụ điển hình, Elon Musk, CEO của Tesla và SpaceX, không học ngành hàng không vũ trụ hay kỹ thuật ô tô, nhưng ông đã tự học kiến thức bằng cách đọc sách chuyên ngành, gặp gỡ các chuyên gia, hỏi những câu hỏi đúng.
Và giờ đây ông đứng đầu những công ty đổi mới công nghệ bậc nhất thế giới. Đầu tư vào sức khỏe, nền tảng để bạn chinh phục mục tiêu. Một cơ thể yếu ớt không thể tạo ra hiệu suất làm việc cao. Sức khỏe không chỉ là năng lượng thể chất mà còn là sự tỉnh táo về tinh thần, cảm xúc ổn định và sự tập trung kéo dài. Hãy bắt đầu từ những điều đơn giản, ngủ đủ giấc, tập thể dục đều đặn, ăn uống lành mạnh. Steve Jobs từng nói, sức khỏe mới là sự giàu có thực sự, và điều đó càng đúng khi bạn bước vào hành trình phát triển lâu dài. Đầu tư vào các mối quan hệ, tài sản vô hình nhưng vô giá. Không ai thành công một mình. Những người giàu có nhất đều có mạng lưới quan hệ chất lượng. Họ xây dựng các kết nối chân thành, học hỏi từ những người đi trước, chia sẻ và nhận được sự hỗ trợ đúng lúc. Dẫn chứng, Oprah Winfrey, người từng xuất thân nghèo khó, trở thành biểu tượng truyền thông nhờ mối quan hệ mạnh mẽ với các chuyên gia, nhà đầu tư và cộng đồng lớn mà bà xây dựng qua thời gian. Đầu tư vào thời gian, kỹ năng quản lý quý giá nhất. Người thành công không hơn bạn về thời gian, họ chỉ biết sử dụng nó tốt hơn. Hãy đầu tư thời gian cho việc học, đọc, lắng nghe, phản tỉnh và lên kế hoạch. Đó là cách bạn quản lý cuộc đời mình thay vì để cuộc đời đẩy bạn đi. Hãy nhớ, thời gian là tài sản công bằng nhất. Mỗi người đều có 24 giờ mỗi ngày. Người thành công dùng nó để tạo ra giá trị, người chưa thành công dùng nó để tiêu hao. Kỷ luật và kiên trì, nền tảng nâng giá trị bản thân. Khi bạn kiên định với việc phát triển bản thân mỗi ngày, dù là học 30 phút, đọc 10 trang sách, tập thể dục 20 phút, bạn đang xây một ngọn núi vững chắc. Không có thành công nào đến từ sự lười biếng. James Clear, tác giả cuốn sách nổi tiếng Atomic Habits, đã chỉ ra rằng chỉ cần cải thiện 1% mỗi ngày, bạn sẽ tăng hiệu quả lên 37 lần sau một năm. Sức mạnh của thói quen nhỏ là không thể xem thường. Mỗi người chúng ta đều có tài sản vô hình. Đó là trí tuệ, thời gian, sức khỏe, các mối quan hệ và khả năng học hỏi. Đầu tư vào bản thân là cách bạn biến tài sản vô hình đó thành tài sản hữu hình. Thu nhập, cơ hội, tự do tài chính. Đừng chờ đợi một thời điểm lý tưởng để bắt đầu. Hãy bắt đầu từ hôm nay. Chỉ cần mỗi ngày bạn tiến một bước nhỏ, tương lai sẽ cảm ơn bạn. Lời khuyên đầu tư từ Warren Buffett, chiến lược bền vững và tư duy dài hạn. Warren Buffett, được mệnh danh là nhà tiên tri xứ Omaha, là một trong những nhà đầu tư thành công nhất thế giới. Với khối tài sản hàng chục tỷ USD được tạo ra chủ yếu từ đầu tư giá trị, Buffett không chỉ truyền cảm hứng bởi tài năng đầu tư mà còn bởi sự giản dị và triết lý sống sâu sắc. Những lời khuyên của ông không chỉ dành cho những người muốn đầu tư tài chính, mà còn áp dụng cho cách chúng ta sống, tiêu tiền và đưa ra quyết định. 1. Đầu tư vào bản thân là khoản đầu tư thông minh nhất. Buffett từng theo học một khóa học kỹ năng giao tiếp của Dale Carnegie vào năm 20 tuổi, và ông khẳng định đây là một trong những khoản đầu tư thay đổi cuộc đời ông nhiều nhất. Chính nhờ kỹ năng đó, ông tự tin trình bày ý tưởng, thuyết phục cổ đông và xây dựng đế chế đầu tư. 2. Hãy đầu tư dài hạn, đừng tìm kiếm lợi nhuận ngắn hạn. Buffett khuyên rằng thị trường chứng khoán là nơi chuyển tiền từ người thiếu kiên nhẫn sang người kiên nhẫn. Ông từng giữ cổ phiếu Coca-Cola suốt hơn 30 năm và vẫn tiếp tục nắm giữ. Tư duy này giúp ông tránh những cú sốc ngắn hạn và hưởng lợi từ tăng trưởng lãi kép dài hạn. Dẫn chứng thực tế, từ khoản đầu tư 1 tỷ USD vào Coca-Cola năm 1988, đến nay giá trị cổ phần này đã tăng hơn 20 lần và tiếp tục mang về cổ tức hàng trăm triệu USD mỗi năm. 3. Chỉ đầu tư vào những gì bạn hiểu rõ. Buffett không bao giờ đầu tư vào Bitcoin hay các loại tiền mã hóa. Dù thị trường bùng nổ, ông vẫn giữ vững lập trường. Nếu bạn không thể hiểu được một doanh nghiệp hoạt động như thế nào, bạn không nên đầu tư vào đó. Đây là một bài học đắt giá trong thời đại đầu tư theo trào lưu. 4. Tránh nợ và chi tiêu thông minh. Ông không chỉ nói mà còn làm gương. Dù là tỷ phú, ông vẫn sống trong căn nhà mua năm 1958 ở Omaha. Không máy bay riêng hào nhoáng, không biệt thự xa hoa, chỉ tập trung vào những gì mang lại giá trị. Buffett cũng khuyên, tiêu dùng là kẻ thù của đầu tư. 5. Hãy giữ kỷ luật và bình tĩnh khi thị trường biến động. Buffett từng nói hãy tham lam khi người khác sợ hãi, và sợ hãi khi người khác tham lam. Trong khủng hoảng COVID-19, khi thị trường lao dốc, ông đầu tư vào các doanh nghiệp đang giảm mạnh nhưng có nền tảng vững vàng như Bank of America. 6. Sống đơn giản và tập trung vào giá trị thực. Ông dành 80% thời gian mỗi ngày để đọc sách và báo cáo tài chính.
không bị cuốn vào mạng xã hội hay tin tức giật gân. Buffett luôn giữ đầu óc sáng suốt, đưa ra quyết định dựa trên dữ liệu và logic. 7. Duy trì thói quen lành mạnh về tài chính. Một trong những câu nói đáng suy ngẫm nhất của ông, thói quen tài chính xấu giống như một quả cầu tuyết, càng lăn càng lớn. Ngược lại, thói quen tài chính tốt cũng như thế, nhưng nó lăn lên đỉnh thành công. Lời khuyên từ Warren Buffett không phải là những bí quyết thần kỳ, mà là những nguyên tắc sống bền vững, đầu tư vào bản thân, sống đơn giản, kỷ luật, kiên nhẫn và hiểu rõ thứ mình đầu tư. Những ai biết áp dụng những nguyên tắc này vào cuộc sống tài chính cá nhân sẽ từng bước xây dựng được sự tự do và giàu có. Hành trình tự do tài chính, từ ý thức đến hành động. Tự do tài chính, nghe thì thật xa vời, nhưng với một kế hoạch đúng đắn và sự cam kết đủ lớn, nó hoàn toàn nằm trong tầm tay của bạn. Vấn đề không nằm ở chỗ bạn bắt đầu từ đâu, mà là bạn bắt đầu như thế nào và có kiên trì hay không. 1. Tự do tài chính là gì? Đó không đơn giản là việc bạn có thật nhiều tiền trong tài khoản ngân hàng. Tự do tài chính là khi bạn không còn lo lắng về tiền bạc, có thể sống thoải mái, lựa chọn công việc mình yêu thích và thời gian dành cho những điều quan trọng. Dẫn chứng, một nghiên cứu của Charles Schwab năm 2023 cho thấy 59% người Mỹ đánh giá tự do tài chính là quan trọng hơn cả việc sở hữu tài sản lớn. Họ muốn được làm điều mình thích mà không phải lo nghĩ về tiền. 2. Khởi đầu từ tư duy, thay đổi niềm tin tài chính giới hạn. Nhiều người lớn lên với niềm tin, muốn giàu phải sinh ra trong gia đình giàu hoặc tôi không giỏi với tiền. Những tư duy giới hạn này giống như xiềng xích vô hình giữ họ lại. Bước đầu tiên là nhận ra, bạn hoàn toàn có thể học được cách làm giàu, từ sách, video, trải nghiệm và cả những thất bại. 3. Lập kế hoạch tài chính, biến mơ ước thành mục tiêu cụ thể. Bạn không thể đi đến đích nếu không biết đích đến là đâu. Hãy xác định mục tiêu tài chính rõ ràng, trả nợ, mua nhà, nghỉ hưu sớm, tự do đầu tư, rồi chia nhỏ thành các mốc cụ thể theo tháng, quý, năm. 4. Thiết lập hệ thống, để thói quen làm thay bạn. Không ai có thể duy trì kỷ luật tuyệt đối mỗi ngày. Nhưng nếu bạn có hệ thống, như tự động chuyển tiền tiết kiệm, theo dõi chi tiêu qua ứng dụng, lập lịch học tập phát triển bản thân, thì hành động đúng sẽ xảy ra một cách tự nhiên. 5. Biến kiến thức thành hành động, từ lý thuyết đến thực chiến. Sau khi học được những nguyên tắc tài chính, điều quan trọng là áp dụng. Bạn học được cách tiết kiệm. Hãy bắt đầu bằng 5% thu nhập ngay tháng này. Bạn hiểu đầu tư dài hạn. Hãy mở tài khoản chứng khoán và mua quỹ chỉ số. Dẫn chứng, một khảo sát của Fidelity cho thấy, những người bắt đầu đầu tư sớm từ năm 25 tuổi với chỉ 100 đô la Mỹ một tháng có thể đạt gần 250.000 đô la Mỹ sau 30 năm, nhờ sức mạnh lãi kép. 6. Kiên trì, tài sản lớn nhất của người thành công. Bạn sẽ gặp khó khăn, cám dỗ, thất bại, nhưng mỗi lần đứng dậy là một lần bạn tiến gần tới tự do tài chính hơn. Hãy nhớ rằng, không phải người thông minh nhất giàu nhất, mà là người kiên định nhất. 7. Ghi nhận tiến trình, đo lường để duy trì động lực. Hãy theo dõi tài sản dòng mỗi quý, ghi chép chi tiêu, đánh giá lại mục tiêu. Mỗi lần thấy tài sản tăng lên, nợ giảm đi, bạn sẽ có thêm niềm tin để tiếp tục. Tự do tài chính không phải đích đến mà là hành trình. Nó bắt đầu từ một quyết định, thay đổi cách bạn nhìn nhận tiền bạc và hành động có chiến lược. Mỗi bước nhỏ hôm nay sẽ tạo nên bước ngoặt lớn trong tương lai. Hành trình đó có thể dài, nhưng hoàn toàn xứng đáng. Hãy bắt đầu ngay từ hôm nay, vì một ngày nào đó, bạn sẽ cảm ơn chính mình đã không từ bỏ. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng kênh Công thức Tài vận trong suốt chuỗi nội dung đặc biệt này. Nếu bạn thấy hữu ích, đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để nhận thêm nhiều kiến thức giá trị về tài chính cá nhân và đầu tư. Chúc bạn vững bước trên hành trình tài chính và sớm chạm tay vào sự tự do, thịnh vượng.